맞아. Lên đổi xe tăng rồi lấy xe tăng mà. Đã đổi xe tăng lấy xe tăng về thôi. Chúng ta hãy cho bạn tay để cho lòng thân hình nhà trai chú ý.
xin cho phép đại diện về bến 20 gia đình cùng sẽ có lời phát biểu trước công trường. Xin mời. Kính thưa ông, các bạn, các bác, các chú, các cô, các anh, các chị, các em và các cháu. Hôm nay, ngày 29 tháng 9 năm 2019, tức ngày 1 tháng 9 năm kỷ hợi, là ngày lành tháng tốt. Hai gia đình chúng tôi tổ chức lễ vu nguyên cho hai con và cháu là Bạch Mai và Thanh Tùng. Được sự đồng thuận của hai gia đình thì cổ vũ động viên hành trình bạn bè và người thân hai gia đình. Các con và cháu chúng tôi đã vượt qua mọi gian nan thử thách, mọi khó khăn vất vả, vượt qua bao ngày tháng dài lao. Và hôm nay con thuyền tình yêu của các con và cháu chúng tôi đã cập đến bờ hạnh phúc. Thay mặt hai gia đình, tôi xin chân thành cảm ơn các ông, các bà, các bác, các chú, các cô, các anh, các chị, các em và các cháu đã không quản đường xa xa xôi với một thời gian quý báu của mình đến dự và chia vui cùng gia đình chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn trung tâm hội nghị trực tuyến Victory đã tạo mọi điều kiện thuận lợi để cho niềm vui của gia đình chúng tôi cảm thấy trọn vẹn. Xin kính chúc toàn thể quý vị thưởng thức một bước tiến thật hoan nghênh. Lỗi cho ông Mèo ấy, mấy đứa nó bảo mà. Làm trách nhiệm thôi chứ phải không? Nó là khó. Xin cảm ơn những lời chia sẻ vừa rồi của VNZ trong năm 2020. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý, tình yêu, cảm xúc đặc biệt trong tình cảm của con người là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa của khúc trời hạnh phúc và tương lai. Và ngay sau đây, để minh chứng cho điều đó, xin mời cư dân và chú trẻ sẽ cùng tiến lên phía trước. Chúng ta cắt bánh lưới, hai rổ ẩm hưởng hôn lễ. Xin mời.
và lúc này xin mời quý vị hãy cùng nâng ly và cùng hòa hát nhịp đếm với người dẫn chương trình để chúc mừng nào. Một lần nữa cảm ơn hai bên gia đình rất nhiều. Chúc hai bên gia đình tình đoan gia bền vững kể từ đây. Chúc cho cô dâu và chú rể tình nghĩa bắt đầu trăm năm hạnh phúc. Và những thầy thì xin mời cô dâu chú rể cùng với